Trên màn hình của các bạn đó là những cái chỉ số kết quả về đơn hàng của quảng cáo Facebook mà mình đã áp dụng cái test quảng cáo của riêng mình bấy lâu nay. Nó đã và đang rất hiệu quả tới thời điểm hiện tại. Và nội dung của video ngày hôm nay đó là mình sẽ chia sẻ những cái kinh nghiệm, những cái kiến thức và cái cách làm mà mình đã làm trong mấy năm qua. Và chào mừng bạn đã đến với dickmod.com và mình là Ti Hao Nguyễn. Rồi bây giờ mình sẽ loát lại trang này cho các bạn xem lại một lần nữa nhé. Nếu như bạn nào đang xem video này trên Mobi ấy, thì các bạn chịu khó một chút xíu, tại vì những cái con số này nó sẽ nhỏ hơn khi mà xem trên máy tính nhé. Rồi ok, thì trước khi mình bắt đầu á, thì mình nói sơ qua một xíu như này. Thì mình rất muốn các bạn xem nội dung này với một trạng thái đó là cốc nước rỗng. Những cái kiến thức mà các bạn đang có hay là những cái kiến thức mà các bạn nhặt được từ người khác về, hãy gạt sang một bên đi. Tại vì nếu như mà mình ở trong trạng thái cốc nước đầy á, là cái gì mình cũng biết rồi nhưng thực ra mình không biết cái gì á, thì rất khó mà để thu nạp được những kiến thức từ người khác. Đối với bản thân mình á, thì mình cũng hay xem, cũng hay nghe những cái bạn newbie hoặc là những cái bạn sinh viên á, với một trạng thái là mình chưa biết gì, để mình dễ dàng mình nạp được những cái rất hay ho từ các bạn. Đó là một cách tốt nhất để mình học được từ người đi trước và từ người đi sau, đúng không ạ? Và nói đúng ra bên mình cũng không phải có nhiệm vụ là phải show những cái mà bên mình đang làm tốt cho các bạn xem đâu, đúng không ạ? Thì mình biết là trong những người đang xem video của mình á, là những bạn mà cũng đang có nhiều bạn mới cũng khá là nhiều. Chính vì thế giai đoạn đầu bao giờ nó cũng khó khăn mà, nên là mình muốn là giúp ích được cho các bạn đó một phần nào đó thôi, chứ mình không thể giúp ích được, tại vì mình còn làm việc của mình nữa, đúng không ạ? Rồi còn bên mình á, là chuyên về dịch vụ marketing và đào tạo. Còn nếu như bạn nào mà đang xem video của mình cũng chạy dịch vụ marketing á, thì hãy liên hệ với mình. Tại vì bên mình là nhận chạy quảng cáo Facebook cho cá nhân và doanh nghiệp, nhưng mà không có đủ nhiều thời gian. Tại vì khách hàng yêu cầu bên mình chạy á, nó rất là nhiều luôn. Chính vì thế á, bên mình chỉ nhận vừa đủ thôi. Nếu mà khách hàng nào mà vẫn muốn bên mình chạy thì mình sẽ để sang tháng sau bên mình sẽ hỗ trợ những cái khách hàng đó. Còn nếu như á, bạn nào muốn thì mình sẽ vẫn giới thiệu những khách hàng của bên mình cho các bạn chạy, nhưng với một điều kiện là các bạn phải là một người chạy quảng cáo uy tín và chuyên nghiệp nha, không có lươn lẹo hay gì. Tại vì bên mình cũng làm nó uy tín là đặt hàng đầu, và thời gian bên mình còn đào tạo học viên nữa. Chính vì thế cũng không có nhiều thời gian để ke tất cả các khách hàng được. Ok, rồi chúng ta cũng bắt đầu vào nội dung chính của video này nhé. Rồi ok, mình bắt đầu nhé. Thì video này mình sẽ chia thành hai phần, một phần là cho quảng cáo tin nhắn và một phần là cho quảng cáo về chuyển đổi. Đối với quảng cáo chuyển đổi ấy, thì những cái nội dung chính nó sẽ giống như quảng cáo tin nhắn rồi, nhưng mà nó chỉ khác thì một cái nữa, đó là có trang landing page là phải trang đích cho các bạn. Rồi về để test quảng cáo, các bạn chỉ cần tập trung cho mình hai yếu tố thôi. Thứ nhất đó là về phần target này, và thứ hai đó là về phần nội dung. Rồi các bạn chỉ tập trung đúng hai cái này cho mình thôi. Thì về cái mô hình test á, các bạn hình dung như này, giữ nguyên nha, giữ nguyên target và thay đổi content, đúng không ạ? Rồi thứ hai đó là giữ nguyên content và thay đổi target. Rồi chỉ như vậy thôi. Về mô hình đường đi là chính là sẽ là như vậy. Thế thì bây giờ mình sẽ tập trung vào từng cái một nhé. Giữ nguyên target và thay đổi content, đúng không ạ? Rồi giữ nguyên target á, thì về lúc ban đầu các bạn đã xác định được là về cái bức tranh về khách hàng của mình rồi, đúng không? Nó sẽ có những cái như là về độ tuổi này, về vị trí này, về sở thích này, nhưng còn rất nhiều những cái khác, đúng không ạ? Rồi thế thì bây giờ các bạn sẽ giữ nguyên cho mình cái tệp target đó và các bạn thay đổi vào content. Thay đổi thì sẽ thay đổi như thế nào? Mình sẽ chia thành là nhiều định dạng về content nhé. Các bạn nắm này, mình chia dạng một á, nó sẽ có theo thứ tự cấp độ mạnh đi xuống nha. Đầu tiên á là video, thứ hai là về hình ảnh, và thứ ba đó là text. Thế thì một bài content á, mình nên tập trung vào video là cái đầu tiên, cái thứ hai đó là về hình ảnh, và cuối cùng mới là text thôi. Text thì nó thường đi kèm với video và hình ảnh mà, nhưng mà nó xét về cấp độ á, nó là cái bé nhất. Tại vì người ta muốn xem video là đầu tiên, muốn xem hình ảnh là thứ hai. Còn text á, khi mà video hay, hình ảnh hay thì người ta mới đọc text nhá. Rồi được không ạ? Bây giờ mình sẽ
vẽ ra một cái sơ đồ bằng pen như này nhá, mình không vẽ bằng sơ đồ min map nhá, nó mất thời gian của bạn hơn, đúng không ạ? Rồi bây giờ các bạn sẽ giữ nguyên target và thay đổi content như thế nào. Đầu tiên nhá, các bạn sẽ có một cái chiến dịch. Mình ghi đây là cam, mình viết bằng chuột nên là nó hơi xấu một chút xíu, các bạn thông cảm nhé. Rồi các bạn sẽ giữ nguyên một cái nhóm này, đây nhóm 1, đúng không ạ? Và các bạn trong này á, các bạn sẽ để cho mình là quảng cáo này. Đó. Đây là 1 này, 2 này, và đây là quảng cáo 3 này. Rồi đối với nhóm 2, các bạn cũng làm y xì này như mình, làm y xì luôn nha. Này vẫn là quảng cáo 1, quảng cáo 2, quảng cáo 3. Rồi ok, đến cái đoạn này nhiều bạn sẽ thắc mắc là tại vì sao ba cái quảng cáo này nó là giống nhau rồi, bây giờ tại sao mình lại sinh ra thêm một nhóm nữa, đúng không ạ? Thì câu chuyện nó là như thế này các bạn nhé. Rồi bây giờ mình tạo một cái mới đi. Rồi thì câu chuyện nó là như này, đúng không ạ? Một chiến dịch á, đây là một cái chiến dịch này, gọi là một cái cam nha. Thì trong cam á, các bạn có thể tạo nhiều nhóm, đúng chưa? Rồi một nhóm, 1 này, 2 này, 3 này, được chưa? Đây mình lấy ví dụ như 4 nhóm. Thế thì mỗi nhóm quảng cáo ấy nó đóng vai trò như là một cái ô như này các bạn này, được không? Ô này, nhóm này. Còn màu đỏ đó là sẽ là khách hàng của bạn. Mỗi nhóm nó sẽ phân phối tới để tìm khách hàng tiềm năng cho các bạn nha. Thì có nhóm á, có nhóm thì rất là nhiều khách hàng như thế này, và có nhóm thì ít hơn, và có nhóm được một người, và có nhóm mà không có ai hết. Chính vì thế đó là mình phải tạo ra nhiều nhóm, mặc dù là mình đang sử dụng chung cái mẫu quảng cáo á, đúng không ạ? Trường hợp mình đang chia cho các bạn là 4 nhóm. Rồi trong mỗi nhóm á, nó lại có tầm khoảng 1 đến 3 quảng cáo, đúng chưa? Thế thì mình sẽ tiết kiệm được cái việc đó là mình test content. Đó. Đến đoạn này thì các bạn có thể hơi khó hiểu nha. Ngày xưa ấy thì mình sẽ hay làm như thế này nha. Ngày xưa thì mình sẽ hay làm như thế này, có nghĩa là một cam, được chưa? Cam xong mình sẽ chia thành là nhóm, đây là 1, rồi trong này mình để đúng một quảng cáo thôi, và cái nhóm khác ấy, nhóm 2 ấy, mình sẽ thay quảng cáo này là quảng cáo 2, đây là 1, 2 quảng cáo này là nó khác nhau nhé. Đó, nhưng mà mình vẫn sẽ giữ nguyên chung cái target của thằng này. Nhưng mà nếu các bạn làm như thế này nhé, nó sẽ, mình phải mất thời gian và chi phí nhiều hơn, lâu hơn để test ra được mẫu quảng cáo ngon. Nếu mà làm theo cách của mình á, là một cam, các bạn ví dụ vẫn làm 2 nhóm nhé, nhóm 1, nhóm 2, và trong mỗi nhóm này các bạn để cho mình là 3 mẫu quảng cáo, 1, 2, 3, thằng này cũng vậy nha. Thế thì cái thời gian và cái chi phí thì các bạn test ra được cái quảng cáo nào nó hiệu quả, nó sẽ nhanh hơn rất là nhiều, đúng không ạ? Đó là về cái giữ nguyên target và thay đổi content nhé. Rồi ok, đến phần đó là giữ nguyên content và thay đổi target. Thì khi mà các bạn đã test ra được content ngon rồi, bây giờ các bạn hãy thay đổi cái tệp đối tượng khách hàng của các bạn một chút xíu thôi, thì nó sẽ có một cái hiệu quả nó rất là tuyệt vời luôn. Nó sẽ dạng như này. Bây giờ một cam nhé, các bạn hãy để cho mình là một nhóm 1 này, rồi nhóm 2 này, rồi nhóm 3 này. Rồi nếu mà test ra được content ngon rồi nha, thì trong mỗi nhóm này các bạn hãy thay đổi một chút xíu. Thứ nhất là thay đổi về độ tuổi, đấy nhá, thay đổi về độ tuổi. Thứ hai thay đổi về vị trí. Thứ ba là thay đổi về sở thích, tập trung bài đấy cho mình thôi. Còn về ngôn ngữ hay về này kia không cần thay đổi nhiều đâu. Về đây là quảng cáo, mình sẽ tô nó thành là quảng cáo, gọi là quảng cáo win nhá, quảng cáo ngon nhá. Đây, ngon. Đây, sử dụng đúng cái quảng cáo đó nhá. Thế thì bây giờ việc của mình bây giờ là mình sẽ thay đổi target. Thế độ tuổi mình có một vài lưu ý này cho các bạn này. Thường các bạn sẽ đặt cái độ tuổi mà các bạn không cần quan tâm là nó sẽ, gọi là nó sẽ trong khoảng bao nhiêu, đúng không? Nếu là các bạn thích thì các bạn ngẫu hứng các bạn đặt thôi. Ví dụ các bạn đặt 18 đến 30, các bạn 25 đến 34, hay là bao nhiêu đó, 25 đến 45 đó. Kiểu các bạn đặt, các bạn ngẫu nhiên thôi. Thế thì mình có một số cái lưu ý này cho các bạn, có nghĩa là khoảng cách trong độ tuổi mình đặt là dưới 10 nha, dưới 10. Ví dụ như là 25 đến 34 này, rồi 35 đến 44 này. Đấy,
các bạn thấy đó, nó cũng là cái độ tuổi mà trong cái số liệu của Facebook trả về cho các bạn là đúng hai cái tệp, đó là 25 đến 34, 35 đến 4 là hai cái tệp người mà có hành vi tương tác của quảng cáo của bạn nhiều nhất, đúng không? Thế thì các bạn hãy tập trung vào hai tệp này cho mình. Các bạn chưa nghe tới điều này bao giờ đúng không? Thế mà bây giờ các bạn thử đi, đúng không ạ? Rồi, thế thì bây giờ nhá, đó là một cái mình thay đổi. Ví dụ nhóm 1 này các bạn thay đổi về cái nhóm này, thì nhóm 2 á các bạn không sử dụng cái thằng này nữa mà các bạn đưa này vô đây là 35 đến 44. Rồi cái thế nhóm 3 hay là những cái nhóm khác thì mình làm như nào? Thì các bạn cứ thay đổi đi, các bạn tùy này, các bạn từ 25 đến 29 đó, nó không là quá nhỏ đâu, tại vì á bạn chạy toàn quốc thì nó rất là, khách hàng nó rất là rộng. Còn nếu như bạn bán trong những cái thành phố lớn nha, ví dụ như Hà Nội, Hồ Chí Minh chẳng hạn á, thì các bạn không cần quan tâm, tại vì những cái thành phố này, thành phố đông dân mà các bạn để nó như này thì cái tiệm khách hàng của bạn cũng khá là rộng. Nhưng mà nếu bạn nào mà chạy ở những cái địa phương nhỏ ấy thì nên lưu ý này chúng mình nha, không nên để cái tệp khách hàng quá nhỏ, đúng không ạ? Rồi đến cái đoạn này á thì nó sẽ xảy ra một cái vấn đề, đó là nhiều nhóm quảng cáo quá, nó sẽ bị cạnh tranh lẫn nhau nha, nó bị cạnh tranh lẫn nhau nha các bạn nha. Rồi mình sẽ tăng một cái mới này. Rồi nhá, nó sẽ bị cạnh tranh lẫn nhau được chưa? Ví dụ mình thấy ví dụ như đây á là cam 1 này, đây á là cam 2 này. Rồi thì trong nhóm các bạn, ví dụ nhóm này các bạn để cho mình á là nhiều nhóm đúng không? 1 này, 2 này, 3 này, 4 này, 5 này, 6 này, 7 này. Cái cam này các bạn để tầm khoảng là một nhóm thôi. Cái cam này các bạn để đúng một nhóm, được chưa? Thế thì cái nhóm này á nó sẽ không phải cạnh tranh với bất kỳ một cái nhóm nào hết. Còn những cái thằng nhóm này nó sẽ cạnh tranh lẫn nhau nha, cạnh tranh lẫn nhau trong cùng một chiến dịch. Có thể các bạn chưa từng nghe tới cái vấn đề này, nhưng mà nếu các bạn chạy quảng cáo Google ấy, nó cũng sẽ từ khóa nó cũng sẽ cạnh tranh lẫn nhau trong cùng một chiến dịch luôn. Và chiến dịch nó cũng sẽ cạnh tranh lẫn nhau nếu như cái từ khóa đó nó khá là tương đồng, đúng không ạ? Chính vì thế đối với quảng cáo Google ấy, mình sẽ chia thành là nhiều nhóm, và mỗi nhóm nó sẽ là một bộ từ khóa khác nhau ấy. Cái vấn đề này thì mình cũng không có đủ thời gian để mình nói sâu ở đây được, nhưng mà các bạn hiểu là các nhóm á nha, nó sẽ đối với Google á, nó sẽ là mình có thể mình phân chia theo từ khóa khác nhau. Còn đối với Facebook á, nó sẽ bị chồng chéo đối tượng các bạn, tại vì mục đích bản chất của nó là hiển thị thôi. Thế thì bây giờ nó phải cạnh tranh nhau để hiển thị. Độ tuổi nó chênh nhau một chút xíu nhưng mà nó vẫn bị chồng chéo, nó là tệp này nó chồng chéo cái tệp kia. Thế thì cách của mình đây là gì? Đó là mình sẽ giảm mức độ cạnh tranh của nó bằng cách là sử dụng tất cả cái này vào và khai báo, giống như kiểu là mình báo với ông Facebook á, là cái thằng nhóm nào mà nó hiệu quả thì mình tập trung cái ngân sách vô cho mình, đúng không? Mình tập trung ngân sách vô cái nhóm đấy. Mình lấy ví dụ như nhóm dài dài này đi, này 1 2 3 4 1 2 3 4 5, đây nhóm này nhóm thứ 5 nhá. Ví dụ nhóm thứ 5 này hiệu quả, được chưa? Thế thì mình sẽ tập trung vào ngân sách vào cái thằng nhóm này và giảm ngân sách của mấy thằng này đi. Và mình có thể chọn thêm một quy tắc nữa, đó là mình tắt luôn mấy thằng nhóm này. Đó. Thì video này mình sẽ làm một video sau. Nếu bạn nào quan tâm hãy comment xuống là chữ có nha. Mình biết được các bạn đang xem đến khúc này và mình sẽ làm video đến phần đó cực kỳ hay luôn. Rồi, ok. Thế thì đó là cái vấn đề mà mình gặp phải, đúng không? Rồi, thế thì á, quay trở lại một chút tới cái vấn đề test. Rồi, thế thì bây giờ có bạn hỏi là anh ơi, thế làm sao mà mình biết được rằng là cái thằng nào nó hiệu quả, đúng không? Nó hiệu quả dựa vào những cái gì? Thế thì để mà dựa vào hiệu quả nha, thế thì á, các bạn phải tập trung vào một cái chỉ số quan trọng nhất, đó là chi phí trên mỗi kết quả nha. Ok, chi phí trên mỗi kết quả đó là cái đánh giá là cái người tương tác để lại tin nhắn như thế nào. Cái chỉ số tiếp theo á, nếu mà nó không ra ít kết quả á, hoặc là kết quả nó ngưỡng trung bình, các bạn muốn nó rẻ hơn thì các bạn xem thêm cho mình về chỉ số đó là CTR nhé. CTR nó thể hiện cái chỉ số hấp dẫn đấy, có nghĩa là lượt nhấp chia cho lượt hiển thị nhân với 100% là cái tỷ lệ phần trăm đấy. Rồi, thế thì cái CTR này nó sẽ thể hiện là cái quảng cáo của bạn hấp dẫn, người dùng click nhiều. Đó, nói chung là cái phần này nếu mà đi sâu vào họ nó rất là nhiều cái luôn, nên là nội dung video thì các bạn sẽ muốn xem một cái nào nó ngắn gọn, đúng không? Chính vì thế là nãy giờ mình nói rất là nhanh đấy. Rồi, thế thì
các bạn nếu mà các bạn nào cũng quan tâm tới vấn đề này nữa ấy, thì comment ngay, mình sẽ làm. Tại vì nếu mà các bạn không comment mình không biết các bạn quan tâm tới vấn đề nào đâu. Ok nhá. Rồi một cái nữa nó rất là hay nha, rất là hay về quảng cáo chuyển đổi. Như phần trước đầu tiên, đoạn đầu video mình đã nói á, video này trên 2 phần về quảng cáo tin nhắn và quảng cáo chuyển đổi. Bạn nào không chạy quảng cáo chuyển đổi cũng nên xem nha, tại vì đến cuối video á mình có một phần tài liệu marketing tặng cho các bạn á. Rồi ok, thế thì bây giờ á, cái quảng cáo tin nhắn là các bạn vừa xem rồi đúng không? Thế thì quảng cáo chuyển đổi nó cũng chia nhóm như thế, nhưng mà nó thêm một cái nữa, đó là trang landing page. Rồi, landing page nó là gì? Nó là một cái trang đích nha, một cái trang đích để bán hàng. Đấy. Thế thì người ta có thể tạo ra những cái trang landing page mục đích á, là để bán hàng thôi, thì nó còn có một cái tên gọi khác, đó là trang sale page nha, cho bán hàng. Người thì tạo đúng ra một cái trang này thôi để bán thôi, còn người sẽ sử dụng những cái trang khác ở trên cái website của mình, một trang website nhiều cấu trúc hơn, nhiều chuyên mục, nhiều bài viết hơn, như website rickmod.com của mình nhé. Đúng không ạ? Ví dụ như website này, đúng không ạ? Thì nó sẽ giống như một cái cấu trúc đầy đủ những cái phần như thế này, đúng không ạ? Cái trang landing page á, nó sẽ thể hiện qua một cái chỉ số, các bạn biết gì không? Đó là CPA á, có nghĩa là chi phí trên một lượt hành động đấy, cost per action á. Rồi thằng CPA á, nó là chi phí cho mỗi lượt chuyển đổi. Thế thì cái đoạn này các bạn cần lưu ý cho mình là nếu như CTA của quảng cáo nó cao nhưng tỷ lệ chuyển đổi thấp ấy, rồi đoạn này mình sẽ biết trong này nó dễ hơn nha. Nếu như mà CTA mà cao nha nhưng mà tỷ lệ chuyển đổi nó thấp thì các bạn cần phải xem lại trang landing page, cần phải xem này tối ưu cái tỷ lệ chốt. Rồi nếu như mà các bạn chạy tỷ lệ chuyển đổi thấp nhưng mà những cái tỷ lệ như là CTA cao hay là những cái tỷ lệ khác của quảng cáo thể hiện là quảng cáo này nó đang tốt nhưng mà không ra chuyển đổi, thì các bạn đừng vội đánh giá là quảng cáo mình làm chạy không tốt. Ví dụ như là quảng cáo target không đúng khách hàng tiềm năng, test quảng cáo sai, rồi ABC này kia, những phán đoán như thế là sai lầm đấy. Các bạn phải xem lại cái trang của mình đã đủ hấp dẫn để người ta chuyển đổi hay chưa. Nhiều bạn rất nhiều bạn sai lầm ở cái vấn đề này, và có thể đây video này có thể giúp ích được cho bạn. Nếu như giúp ích được cho bạn, các bạn hãy comment xuống dưới nha, để mình biết được là các bạn cũng đang gặp sai lầm như thế này. Rồi, nội dung video này thì cũng khá là dài rồi. Trước khi mình kết thúc video này thì mình như đã hứa mình sẽ tặng cho bạn tài liệu về marketing nha. Thì các bạn sẽ lên Google, các bạn cho mình gõ cho mình là ghostwriting là gì, Rickmod á, sẽ thấy website của mình nằm đây và các bạn sẽ bấm vào nha. Thì trong cái bài viết này ở cuối á, mình có để một cái đường link, đây nha, tại đây nha. Thì các bạn bấm vào đây và các bạn có thể tải về, nó là những cái min map về marketing thôi, một cái sơ đồ các bạn. Đó, thì nếu các bạn nào muốn lấy thì các bạn làm cách như trên nha. Còn nếu như muốn xem thêm nhiều kiến thức hay về Facebook Ads á, thì vào cho mình kênh YouTube này, chọn trên Phát này. Ở trong này á, bấm vào Facebook Ads này. Được chưa? Thì đây là những cái nội dung mà cực kỳ hay, và các bạn cày hết video này đi, mình sẽ cáo với các bạn là các bạn sẽ lên trình rất là tốt đó. Rồi ok, và nếu như những phút vừa qua mình chia sẻ thật lòng với các bạn những kiến thức kinh nghiệm như vậy giúp ích được cho các bạn, thì đừng tiếc một đăng ký kênh, một comment, một like video, để video này nó có thể giúp ích được những người như bạn, và bạn có thể xem được nhiều video hay từ mình sắp tới nha. Ok, thì mình sẽ tạm dừng video tại đây và bye bye mọi người.